Từ từ đấy, giếng to thế gì nữa. Ui, gá, vào đây, vào đây. Thằng này nằm lắm, nhu nhu, chả nhu. Giếng to như cá chép rồi. Chó, quyền. Từ từ bình tĩnh thôi. Giếng to gì? Đầy cá. Con giếng này nó phải kẹo rơi tầm gần nặng ấy. Ủa, gà nó chép. Sọt đầy. Đấy, đi đi đấy, sọt đấy. Ui giời. Kích thú này. Có gì ấy? Ui, ui to nhé. Giận bé. Thôi. Ui. Ui, đấy, rô đỏ đấy. Đến bây giờ còn nóng nóng nữa. Mày bầu. Quá cỡ, phải dần dần chứ. Thôi, cứ dục phi bắt làm đấy. Đúng rồi. Với ông dí cá còn đơ đi. Đi một lúc nó còn nổi lên. Ui con sộp, đấy. Ui đấy, chìm không? Chìm chìm không? Dục phi bắt làm gì? Đấy, dô ta đó. Phi luôn. Con giết cái con gì đấy? Giết to thế. Ui. Giết vãi lộn luôn. Con giết này lên nhỉ? Cái thôi nhỉ? Ở đây con nữa nhỉ? Mày vào, mày vào. Mãi nó lên nhỉ? Thì con giúp khi chạy. Đấy thế chậm thế nó chạy hết. Đấy, một. Ui, một con. Một con nữa. Dô phi cái đó. Nó có chạy trên này. Dô ta đấy. Còn cá đồng nữa nha. Đánh khóa này. Sộp. Mất sông ta thứ. Mất sông ta thứ được cá sộp. Sộp to chưa? Xếp. Đấy. Ra đây một thùng sơn.